Ok, hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của mình. Và mình là Midgard đây. Trong video này thì mình sẽ đối đầu với Pantheon đường giữa. Kèo thực sự là mình đánh giá là khá mềm cho Kassadin nha. Bởi là Kassadin là một vị tướng có khả năng scale ở giữa game rất là khỏe. Thế nên là Pantheon cũng có khả năng scale ở về giữa và late game yếu. Thế nên là kèo này thì mình sẽ đánh giá là Pantheon sẽ khó mà đánh lại Kassadin nha. Tuy nhiên thì ở đầu game thì Pantheon có khả năng sốc combo cũng khá là đau. Thế nên là mọi người hãy cố gắng đánh hoàn ở đầu game bằng cách là farm ở trong trụ. Thì Kassadin, bộ kỹ năng của nó cũng cung cấp cho người chơi một cái khả năng farm rất là tốt. Với chiêu 1 và chiêu 3 cũng như là chiêu 2 có khả năng đánh trực diện vào mục tiêu. Thì hôm nay thì Pantheon nhảy lên cũng như kẹp thiếu đốt cũng như là chọc quy thì mình cũng không khả năng nào né được rồi. Tuy nhiên thì pha vừa rồi thì Pantheon đánh đổ 2 spell. Thế nên là mình sẽ có lợi thế. Chính vì có lợi thế nên mình sẽ tự tin câm lặng rồi nó nhảy lên. Thì Pantheon sẽ bị câm lặng thì sẽ không thể bật E được. Thế nên là lúc này thì mình sẽ dồn combo là chiêu cuối và xong chiêu 3 nha mọi người ơi. Pantheon thì đang đánh nhau thì thấy trên bot của mình đánh nhau nên là quyết định nhảy lên để hỗ trợ. Thì mình sẽ cố gắng đẩy quê lính này thật nhanh. Video này thì được tài trợ ở Vega Shop. Nếu mọi người có nhu cầu mua skin tốc chiến cũng là nạp coin và cày thuê giá rẻ, mọi người hãy liên hệ với Vega Shop ở trong phần mô tả của video này nhé. Để cố gắng là farm lính thôi mọi người ơi. Lượng kinh tế là rất quan trọng. Thực sự là Kassadin là một vị tướng chưa hết hot đường giữa, đặc biệt là khi mà có sự xuất hiện hỏa khuẩn thì giúp cho vị tướng này dễ tiếp cận hơn so với rất nhiều người chơi. Bởi vì hỏa khuẩn cung cấp cho Kassadin rất là nhiều hồi chiêu cuối. Thì đây là một thứ mà Kassadin rất là cần và rất là thiếu. Bởi vì là đầu game thì mọi người có thể thấy đấy, ulti Kassadin hồi rất là lâu, một khi vào nó sẽ không nhảy được ra. Nhưng mà sau khi mà có hỏa khuẩn thì chiêu cuối của Kassadin chỉ còn một nửa thời gian hồi chiêu. Điều này rất là quan trọng đối với Kassadin nha mọi người. Tuy nhiên thì trang bị đầu tiên đối với Kassadin chắc chắn là trang bị mặc định là quyền trượng đại thiên sứ rồi, không thể nào khác được. Trang bị này cung cấp cho Kassadin một lượng mana rất là nhiều, tầm khoảng 1200 mana. Đó, lượng rất là lớn. Tình huống này thì Pantheon cũng thấy mình đứng yên đấy, nên là quyết định là tiến lên thì sẽ cho mình sử dụng cái câm lặng. Và chiêu cuối là đã ăn được mạng của Pantheon rất đơn giản rồi. Sau khi mình lên đến giữa thì mình có thời gian thư thả, mình chạy xuống đường top thôi. Thấy Achok bị đánh ở trong trụ băng trụ Vayne thì mình lao vào mình đánh Achok. Nhưng mà mọi người thấy là Vayne cấp 6 còn Achok cấp 8, là mọi người đã biết là tình huống này Vayne chắc ít nhất cũng phải fit cho Achok là 3 mạng rồi. Pantheon bay xuống. Thì Pantheon bay xuống thì mọi người cứ bình tĩnh nha. Cố gắng là khi mà đáp đất thì mọi người canh cái chiêu 1 ném vào người Pantheon thì bị câm lặng luôn, là không làm gì được mọi người đâu. Đang định vào cố gắng là đánh Pantheon một cái để lấy đòn phủ đầu thì thấy Achok mình rén quá thì mình rút lui luôn. Thì mình đã bắt đầu nhấn đầu hàng rồi, bởi vì là 42 feed rất nhiều, bot feed, rừng feed, top feed, Vayne top feed liên tục, rất là khó gánh. Thì cách chơi của Kassadin thì cũng giống như những con sát thủ khác thôi, mình đã trình bày rồi. Nốt bụi, tích đòn phủ đầu, cố gắng tích thật nhiều và sốc đam với thủ, đó là cách chơi của Kassadin. Và một người chơi Kassadin hay thì luôn luôn là sẽ cầm đòn phủ đầu, kể cả kéo khó hay kéo dễ. Các bạn không được cầm các bảng ngọc khác, bởi vì là những bảng ngọc khác thì tuy là có thể dễ chơi hơn đấy, ví dụ như là cầm bước chân thần tốc này, nhưng mà hoặc là cầm sốc điện này, nhưng mà những bảng ngọc đó thì sẽ không cho Kassadin cái khả năng gánh team nha mọi người ơi. Bởi vì là đòn phủ đầu thì trước hết là nó có rất nhiều vàng, thứ hai là nó có khả năng sốc nhiều mục tiêu, thay vì sốc điện thì chỉ có khả năng sốc một mục tiêu thôi. Mọi người hãy cố gắng là luyện tập Kassadin với đòn phủ đầu thật nhiều, bởi vì Kassadin hiện tại là rất dễ tiếp cận, đặc biệt với hỏa khuẩn vừa được búp ở phiên bản vừa rồi. Combo thì rất là đơn giản thôi, sử dụng chiêu 1 câm lặng, nhảy chiêu cuối vào và dồn 2 chiêu còn lại. Cứ câm lặng là mọi người hãy nhảy vào là dồn nha, nhưng mà cũng phải tùy xem là đối thủ là ai nữa mọi người ơi. Nếu mà đối thủ là một con tướng ví dụ như là Galio thì mọi người không nên nhảy vào nha mọi người. Về ban pick thì mình cũng khuyên mọi người là nếu mà muốn đánh Kassadin thì hãy cố gắng là cấm đi Galio. Galio là một kèo counter cứng đối với Kassadin, bởi vì là cái tầm chiêu 2 Kassadin rất là ngắn, và khi mà Kassadin đánh thường, dùng chiêu 2 đánh thường Galio thì Galio chỉ bấm E thôi là chắc chắn là Kassadin sẽ bị khống chế và ăn trọn combo của Galio nha. Nên mọi người hãy cố gắng là cấm Galio khi mà đánh Kassadin nha mọi người ơi. Hiện tại thì Vayne thì đã fit 4 mạng rồi và AD thì 05 rồi. Thế nên tình huống này thì mình sẽ cố gắng là đẩy cao lượng kinh tế này, để farm hết tất cả những gì mà những người đồng đội của mình đang farm nha.
Bởi vì là thực sự là mình biết là game này sẽ chỉ có mình gánh thôi, nên là mình sẽ cố gắng là đánh cá nhân một chút. Những người đồng đội của mình thì đa phần là những vị tướng khỏe đầu game này. Ví dụ như là Olaf và EZ này. EZ thì phế thì rất là khó mà xanh lại. Vayne thì bị phế thì cũng khá là khó farm, thế nên là mình sẽ cố gắng là farm và gánh thôi. Vayne lại feed thêm một mạng nữa, feed liên tục với những người đồng đội. Trang bị thứ hai thì mọi người hãy cố gắng là lên cho mình cái hỏa khuẩn. Phần này thì mình nhảy xuống mình thấy Aatrox. Hiện tại thì Aatrox ăn được mạng Vayne, mình xác định ở trong đầu là những vị tướng nào ở bên địch là khỏe, thế nên mình sẽ không giao tranh, hạn chế giao tranh với Aatrox. Aatrox đang rất khỏe. Đó, mọi người thấy Kassadin hiện tại đang rất là dễ farm luôn, chỉ cần dùng chiêu cuối nhảy lên và dùng chiêu 3 là đã có thể clear đàn lính rồi. Thế nên mọi người hãy đừng ngần ngại mà mang Kassadin và luyện tập cũng như là leo danh để mọi người có một mức danh tốt hơn nha. Combo Kassadin rất là đơn giản, chiêu 1 câm lặng và sau đó nhảy chiêu 3 và chiêu cuối và người đối thủ là rất là dễ ăn mạng mọi người ơi. Nếu mọi người cảm giác là mọi người không giết được thì không sao cả, bởi vì là hack được tiền cũng là rất là tốt rồi. Combo Kassadin nếu mà là tầm 2 đồ là có thể hack được tầm khoảng 100 vàng nếu mà full combo của người đối thủ nha. Không chết nhưng mà hack được 100 vàng là rất là tốt rồi đấy. Cái này mình thấy Aatrox, nhưng mà mình thấy Pantheon thì mình cố gắng đợi Pantheon nhảy xong rồi mình mới dồn combo nha. Đó, dồn combo thật là nhanh. Và đặc biệt là nếu mà mọi người đã sử dụng trúng cái chiêu 3 cường hóa, tức là mọi người thấy trên màn hình nó có sấm sét á, dùng chiêu 3 cường hóa thì mọi người bấm chiêu 1 chắc chắn nó sẽ trúng đối thủ nha. Đó là một cái tip khá hay nhé, nếu mà mọi người muốn luyện tập đánh con Kassadin này. Mình vừa bị ADC team bạn bắt, hiện tại là KDA của cả hai team là 10-22. Team mình feed rất là nhiều, Vayne và EZ thì liên tục là đang cố gắng đi farm để xanh lại và gánh team ấy. Nhưng mà mình nghĩ là rất là khó luôn, bởi vì là rất là team mình là không có búp này, thế nên Vayne rất là khó chơi. Thứ hai là bởi vì là AD team mình 2 AD đều feed quá, nên là khi lên cao là rất là dễ bị bắt lẻ bởi Pantheon, Lilia cũng như là Aatrox. Chưa kể là cả bot team bạn là một cả boss Snowball rất là mạnh từ Lucian cũng như Emilio nữa. Cố gắng là mình nhảy lên để mình tích đòn phủ đầu vào người của Emilio nha, sau đó mình rút thôi. Đó, combo rất là đơn giản luôn, cứ lao lên tích đòn phủ đầu rồi rút về. Đó. Đây thì con này muốn ở lại dồn ADC team bạn, nhưng mà Aatrox tốc biến lên cũng như Lilia dồn mình một cái mình bốc hơi luôn. Đó, các bạn thể thấy đó, từ vị tướng này nó đánh đổi rất nhiều thứ, từ khả năng đi lên này đến khả năng sinh tồn này, nhưng mà bù lại thì có một lượng đam rất là khủng. AD hiện tại AD team bạn là 80, về này thì 17 AD 08 rồi. Mình sẽ cố gắng là gánh trận đấu này và mình có cơ sở để gánh nha, bởi vì là mọi người có thể thấy là bên đối thủ đang tích hai vị tướng có khả năng về lết rất là yếu luôn. Thứ nhất là Pantheon, thứ hai là Lucian. Hai vị tướng này thì về lết rất là đuối. Lucian thì là một vị tướng đầu game này, vô hình chung về mặt cuối game thì thua khá nhiều ADC, trong đó thì có Vayne nha. Tuy nhiên thì Vayne thì cũng khá là yếu ấy và không biết farm ấy, nên mình không biết là ông này có xanh lại được không. Thì hôm nay thì mình thấy Aatrox đang đi từ trên xuống, thế là mình sẽ biến về luôn. Mình xác định là mình sẽ không đánh nhau với Aatrox, đặc biệt là trong những tình huống 1-1. Aatrox tầm này quá khỏe, chỉ cần là nhiều khi là bật ulti là đánh thường mình là mình cũng chết rồi, chưa kể để dùng chiêu đâu mọi người ơi. Đó, Aatrox rất là khỏe luôn, thấy ai tầm này là đánh thôi. Nhưng mà dừng mình và Vayne xuống thì trong cái góc đó thì sẽ rất là dễ bị choáng Vayne, và có lẽ là Aatrox sẽ phải lên bảng điểm số vì cái tội là quá là ngông nghênh nha. Đó, tình huống này thì mình thấy rừng team bạn bay xuống đây, nên là mình sẽ cố gắng chủ động nhảy qua đây để mình núp cái bụi này. Khi mà rừng bạn có dấu hiệu là out ra đây ở farm thì mình sẽ dồn luôn. Tuy nhiên là mình đứng một lúc thì mọi người có thể thấy là cái vòng chiêu cuối mình ấy nó sắp reset lại rồi, nghĩa là ulti của mình sắp ít đam hơn, là mình sẽ phải nhảy ra và mình lấy đòn phủ đầu như ăn được con cóc luôn. Nhưng mà để lâu hơn nữa là chiêu 3 của mình hết là mình lại phải tích lại từ đầu, rất là mệt. Mình ping dừng ở lại bởi vì là mình biết là Pantheon sẽ xuống farm cái quay lính này. Tuy nhiên thì đến nơi thì Pantheon rất là tỉnh luôn. Thực ra là mình cũng nghĩ là bởi vì là team đối thủ đang ăn Baron ấy, nên là Pantheon không có farm tiếp, người chơi rất là đồng đội. Thì mình nhảy lên mình dồn Pantheon, nhưng mà Pantheon có E nên là may mắn lại chạy được. Và này thì may quá, Aatrox lại không tìm thấy mình ở trong bụi, nên là mình biến về thành công. Và những sức mạnh của mình thì cũng đã có 3 đồ.
là hỏa khuẩn, quyền trượng đại thiên sứ và mũ phù thủy. Khỏe nhất đối với Kassadin sẽ là ở giai đoạn cấp 13 nha. Cấp 13 thì sẽ có 3 điểm ulti. Đến lúc đấy là ulti của Kassadin đến khoảng 1 giây rưỡi. Dừng bạn nhìn nhảy vào tầm này chỉ một combo thôi, 3 đồ là rất là khỏe luôn. Mọi người hãy cố gắng bắt đầu combo bằng cách là núp bụi, sau đó hãy chờ thời cơ để nhảy ra. Hoặc nếu mà chỉ có một đối thủ và đối thủ đó rất là mỏng thì mọi người hãy cố gắng là sử dụng chiêu 1 trước khi nhảy ra khỏi bụi nha. Thì khi mà sử dụng chiêu 1 thì đối thủ sẽ bị câm lặng và full combo, mọi người sẽ vào người đối thủ hết. Tôi sẽ không có khả năng flash này, không có khả năng là kiệt sức bạn bởi vì là bị câm lặng rồi. Nên là dồn combo tối ưu nhất là sẽ núp bụi và sử dụng chiêu 1 trước, sau đó mới nhảy ra nha. Mình sẽ cố gắng lên cái đầu hồ cát và lên trên kia đép lính. Và Kassadin này có một điều rất quan trọng là mọi người hãy cố gắng là ăn được con bùa xanh. Hãy cố gắng là côn rừng hoặc là tự ăn bùa xanh, bởi vì là bùa xanh là một cái bùa lậu quan trọng với Kassadin cũng như là Z này và các vị tướng sát thủ của hình nhìn chung. Nó cho giảm hồi chiếu rất nhiều nguồn mana. Đó, và Kassadin lại rất là thiếu mana. May mắn là bởi vì Baron này chỉ là Baron 1 nên là lính khá là yếu, mình chỉ cần nhảy ulti một cái là cũng đem lính rồi. Ở giữa đánh nhau rất là căng thẳng luôn mọi người ơi. Về nhà là mình sẽ úp cho mình cái dạo hồi máu, team bạn lại tiếp tục đánh. Và khi mà team bạn đánh này thì mình nhìn lên bản đồ, cố gắng là nhìn lên bản đồ xem chuyện gì xảy ra nha. Và thấy Pantheon đi lẻ, mình nhảy một cái combo và dùng chiêu 1 bị câm lặng không làm việc gì mình, nhảy ulti vào người Lilia, bấm vào hồ cát để sợ là Lucian có sốc. Đó, nhảy chiêu cuối, nhảy thêm chiêu cuối nữa, Milo bay lên bảng quá mạnh đến từ vị trí Kassadin. Aatrox liên tục dồn truy đuổi mình thì bắt đầu hết mana rồi, nhảy được thêm một lần chiêu cuối nữa. Thì có một cái trick rất là hay cho Kassadin, đó là khi mà các bạn đánh chiêu 2 trúng tướng địch thì sẽ hồi rất nhiều mana. Cái phần này mình lựa này, đánh thường một cái cho mình giật đi luôn. Rất là may mắn luôn là mình sẽ sống sót nha. Thì thứ mình cũng tham cái penta lắm đấy, nhưng mà Aatrox tầm này đánh thường một cái là mình ngất rồi, nên là mình không tham penta nữa, mình nhảy về mình giữ mạng luôn. Bởi vì đồng đội mình đánh không hay thì mình phải cố gắng là đánh chuẩn chỉ, không được mắc sai lầm. Set thì đã bắt được Aatrox rồi, rất là hay luôn. Đó, nhiều người thấy là trận đấu này hoàn toàn là mình là 1v9 luôn nha. Không có những người đồng đội thì khả năng là nhiều khi là mình thấy là những người đồng đội trận đấu nàyคือquá là phế luôn. Nhảy lên tầm này thì mình đã có bùa xanh này cũng như là đồ rất là xanh luôn, nên mình cố gắng là tự tin mình nhảy lên. Milo pha này thì mình chỉ dùng một phát là chết luôn. Thực sự là pha này mình đã đánh lỗi, và khi mình xem record thì mình phát hiện ra là lúc đấy là mình cố gắng là mình sử dụng chiêu cuối kết hợp với tốc biến để sốc ADC và support luôn, nhưng mà vô hình chung thì mình phải nhấn chiêu cuối và mình không nhấn tốc biến, nên là bị combo xịt. Nên cố gắng là đổi mặt Liro cũng là cố gắng hết cỡ rồi. Tuy nhiên là Avene thì đã đẩy ở trụ trên này. Thì con này thì may mắn là không hiểu sao EZ bắn ulti lại cướp được Baron. Thì sau khi mình đổi máy quét thì mình cứ nhảy vào bụi thôi, nhảy vào bụi nào không có mắt thì mình đứng, và cố gắng đứng ở những cái bụi đường giữa hoặc là ở bên hai con bùa. Thì những tình huống đó thì khi mà tướng địch ra thì mình dồn một cái là tướng địch đi luôn, thực sự là quá khỏe. Thì con này mình sơ suất một tí bấm đồng hồ rồi, nhưng mà về Pantheon cũng như là Lilia quá khỏe thì là mình sẽ lên bảng điểm số thôi. Rút kinh nghiệm, bởi vì mình vừa lên bảng thì mình sẽ lên cho mình một cái gọi là vương miện. Lên vương miện thì sẽ không sợ Pantheon nữa, không phải lo nghĩ về việc là sẽ bị ai sốc nữa. Lilia trong bụi nhảy vào cái combo, một combo là sẽ đi lên bảng luôn. Rừng mình thì đang truy đuổi, mình sẽ cố gắng là đợi chiêu hồi đã, sau đó mình mới dùng combo nha. Có Pantheon này, mình ulti vào chiêu 3 và xong rồi chiêu 1 câm lặng là sẽ chết. Đó, thì hôm này thì mình thấy Lucian thì mình sẽ dùng combo ulti tốc biến, ăn được mạng Lucian, nhưng mà Aatrox ra kịp thời để ăn được mạng của mình. Không sao nha, ăn được mình ăn cũng có thể được 3 mạng đó, rất là nhiều rồi. Team thì sẽ có một con rồng miễn phí. Mình đoán là trận đấu sẽ đến đây là kết thúc thôi, bởi vì là team bạn thì hồi sinh rất là lâu, 26 giây. Thì mọi người hãy để ý nha, nếu mà ở cuối game ấy thì thực sự là chỉ cần tầm khoảng là đối thủ hồi sinh tầm khoảng 17 giây thôi là mọi người sẽ có khả năng là end luôn trận đấu. Nếu mà còn 3 thành viên trở lên nha, 17 giây, mọi người hãy nhớ kỹ nha. 17 giây là mọi người có thể từ nhà, lính đã từ nhà lên đến trụ cuối rồi, rất là nhanh luôn. Cảm ơn mọi người xem video, nếu mọi người thấy hay thì hãy cho mình xin một like cũng như bấm chuông để theo dõi nhiều video của mình hơn nhé. Cảm ơn tất cả mọi người, xin chào tạm biệt.